Siêu nhân nào sẽ có thể đấu lại Sukuna? Là một trong những tâm điểm được bàn luận trong thời gian gần đây, Sukuna của bộ truyện Jujutsu Kaisen hiện đang có màn thể hiện quá sức vượt trội khi so với các nhân vật bên phe chính diện. Điều này còn đáng sợ hơn khi tác giả đã xây dựng cho truyện một hệ thống sức mạnh không hề có sự đột biến ảo ma nào, hay như trong cộng đồng hay gọi với cái tên bút bẩn. Không có sức mạnh tình bạn, không hồi tưởng, không hú hét, không gì hết. Muốn mạnh thì chỉ có tập luyện và bất cứ sức mạnh nào cũng cần phải có một cái giá phải trả tương xứng. Điều này khiến cho các trận đấu trong Jujutsu Kaisen trở nên gay cấn và hấp dẫn hơn rất nhiều, không ai có thể nói trước được điều gì sẽ diễn ra trong trận chiến cả. Với một nền tảng như thế, sẽ khá khó để đoán được diễn biến tiếp theo trong truyện sẽ như thế nào. Vậy tại sao ta không thử đi vào đường ngách đi, thay vì giả định các nhân vật có trong manga, anime thì tại sao không cùng thử điểm ra những cá nhân và nhóm chiến đội có trong dòng phim Tokusatsu có khả năng đương cự và thậm chí là có thể đánh bại Sukuna hay không? Không chỉ xem để giải trí, mà đây còn là lúc chúng ta học hỏi những kiến thức mới về những nhân vật chúng ta đã quen thuộc. Trước khi liệt kê thì mong các bạn hãy để lại một lượt like, một đăng ký cho kênh, đừng quên bấm vào cái chuông để không bỏ lỡ những video của kênh trong tương lai. Đây là lời review JP, và cùng bắt đầu vào danh sách thôi. 1. Thời đại Heian, Garanger, Jaro và Oni. Là bộ Tokusatsu nổi tiếng nhất tại Việt Nam, không ai không biết đến siêu nhân Gao. Nhưng có một chi tiết không nhiều người để ý, đó là nhóm Garanger đầu tiên được tập hợp dưới triều đại Heian. Thật trùng hợp làm sao, khi các Garanger được miêu tả trong phim là các âm dương sư, không rõ là làm việc cho triều đình hay chỉ là chi một ngôi đền lớn, nhưng nếu Garanger và Jujutsu Kaisen cùng trong một thế giới, thì chắc chắn họ sẽ gặp nhau. Điểm tương tự cũng đúng với Jaro, ở đây là phiên bản Jaro trong bộ anime Jaro Crimson Moon. Khá khó để nói rằng Garanger và Jaro lúc này có cùng tồn tại trong cùng khoảng thời gian hay không, vì công việc của cả hai thì không đảm bảo được cho họ có tuổi thọ quá dài, nhưng chúng ta vẫn có thể giả định là họ gặp được nhau và cùng hợp tác để đấu với Sukuna. Còn về Oni thì lại phức tạp hơn một chút. Oni ở đây không phải nói về những con quỷ trong dân gian Nhật Bản mà là các Oni xuất hiện trong Kamen Rider Hibi. Tuy rằng trong phim không đề cập rõ ràng việc những Oni đầu tiên đã xuất hiện từ bao giờ, nhưng theo như Wikipedia, những ghi chép đầu tiên về Oni là từ thời Heian, thế nên chúng ta có thể đặt cả cá Oni vào trận chiến này. Đã có bối cảnh phù hợp, bây giờ là lúc kể xem phe con người có những gì. Đầu tiên, cần phải nhấn mạnh là các Garanger thời Heian chiếu đấu hoàn toàn ở hình dạng con người, không hề có giáp trụ như đời con cháu trên phim. Chỉ riêng điểm này thôi đã cho thấy họ là những âm dương sư mạnh như thế nào, thậm chí họ còn kinh qua được trận chiến của Gao Hunter với chúa Oku, vẫn còn đủ 5 người để phong ấn quỷ sói. Từ đây có thể kết luận là nếu ở cùng một thế giới thì các Garanger ở thời Heian vẫn có thể đảm bảo cho lịch sử vẫn được thực hiện đúng hướng như trong truyện. Jaro thì có lẽ không được yên bình như vậy. Nếu không thể kết thúc trận chiến sớm thì Jaro sẽ gặp bất lợi rất lớn khi bộ giáp ma giới kỵ sĩ có giới hạn 66, 6S nên các kỵ sĩ thường sẽ chỉ sử dụng giáp khi có thể kết liễu đối phương thôi, mà ở trong dạng người thì rõ ràng không thể nào đọ lại Sukuna được. Dù là có sự hỗ trợ của các ma đạo cụ thì việc đấu lại một kẻ chỉ cần vung tay đã vẽ được một bàn caro trên người đối phương vẫn là quá sức với bất cứ ai. Các Oni sẽ có thể chất tốt hơn những ứng viên bên trên, nhưng rất khó nói việc ở thời Heian họ có những dụng cụ gì, có thể sử dụng được các thuật thức như trong phim hay không. Dành cho bạn nào chưa xem Hibi thì các Oni có thể thực hiện khá nhiều thuật thức từ đơn giản như gọi ra một tinh linh lửa để bắn vào kẻ địch cho đến phục sinh người chết. Đó là còn chưa kể đây là giai đoạn sơ khai của các Oni, không thể không kể đến những trường hợp con quỷ khế ước sẽ vượt quá giới hạn và chiếm quyền điều khiển. Từ những dữ kiện trên, mình sẽ kết luận như sau. Garanger vẫn có thể chiến đấu và phong ấn được Sukuna, dù chắc chắn là không thể dễ dàng. Jaro sẽ cần có chiến lược rõ ràng để có thể chiến đấu hiệu quả nhưng phần thắng sẽ không cao. Còn các Oni thì khá khó nói, có thể việc gặp một Oni và suýt bị một Oni bị mất kiểm soát sực đã khiến thay đổi thế giới quan của Sukuna. Từ đó mới có một Sukuna, kẻ mạnh nhất lịch sử. 2. Kamen Rider Blade và Faiz. Nhìn vào cặp đôi này, bạn có lẽ đã biết mình đang nhắm vào điểm nào rồi. Một người đã biến đổi thành Undead,
người khi thì thậm chí đã vào hình thái tiến hóa tiếp theo của con người. Và tất nhiên, họ không còn sợ cái chết nữa. Họ có thể đánh với Sukuna đến khi nào có thể phong ấn Sukuna vào trong lá bài quen thuộc. Sức mạnh thể chất thì Blade có thể lo, còn tốc độ thì đã có 10S Acel của Fayzit kiểm soát. Nhưng nói gì thì nói, việc họ có thể thành công đối đầu với Sukuna hay không còn phụ thuộc vào hôm đó Sukuna có hứng chơi đùa hay không. Việc họ không sợ chết không có nghĩa là họ có thể chết bao nhiêu cũng được. Phải tự tin lắm mới có thể nói rằng Blade và Fayzit có thể thắng được sú kèo này, nhưng ít nhất họ cũng sẽ gây ra rất nhiều khó khăn cũng như thương tổn cho Sukuna. 3. Bukenger. Tuy không có lịch sử lâu đời hay khả năng đặc biệt nhưng các Bukenger lại có kho tàng cổ vật phong phú, có đủ thể loại từ khắp các triều đại, khắp các vùng đất, rất có thể trong đó cũng có món đồ nào đó có thể khắc chế hay thậm chí là tiêu diệt được Sukuna chỉ trong một đòn. Và nếu không còn cách nào khác, họ vẫn còn một món vũ khí bí mật là bộ động cơ song song, gắn nó vào bộ giáp sẽ giúp người sử dụng có sức mạnh thể chất vượt trội, nhưng tất nhiên là nó quá lớn so với cơ thể con người rồi. Nhìn chung, đúng là sẽ có cách để đánh với Sukuna, nhưng không thể tránh khỏi thương vong. 4. DK và Omagio. Chắc chắn rồi, làm sao mà bỏ qua hai người này được chứ? Ở đây thì tùy các bạn có thể chọn hình dạng bạn muốn để đấu với Sukuna, Comlet, Violet, Grangio hay Omagio, cái nào cũng được. Tại sao lại thế ư? Vì hai nhân vật này có thể sử dụng rất nhiều kỹ năng và vũ khí của các Kamen Rider khác, cộng với kinh nghiệm chiến đấu lâu năm thì việc chọn ra được đâu là kẻ mạnh hơn đã là khó chứ đừng nói là đem ra so sánh với người ngoài. Có lẽ đây là kèo cân khi cả hai bên đều quá mạnh và quá ranh ma để người thường như chúng ta có thể bình luận gì cả. Theo các bạn thì ai sẽ thắng? 5. Đội huấn luyện viên. Tại sao lại là huấn luyện viên? Vì họ thường sẽ không ra sân, một là đánh luôn từ đầu không ai biết, hai là ra khi thế giới tàn rồi. Đúng, tôi đang nói đến các vị thần đáng kính của chúng ta, Odin, Gan và Git. Điểm đầu tiên cần phải kể, đó là những rider này có thể triển khai lãnh địa, đây chắc chắn là điểm lợi thế khi so với các ứng viên bên trên. Thế giới gương của Odin có đủ loại quái vật cho Sukuna chơi đùa thỏa thích, với tính chất của thế giới gương thì có thể nó còn ảnh hưởng lên Sukuna khi các thuật thức có thể sẽ bị đảo ngược tác dụng, có thể lắm chứ, vì dù có khá nhiều ấn phẩm liên quan nhưng không có cái nào thật sự sử dụng thế giới gương là một lợi thế. Nếu phải đánh tay bo thì sức mạnh, tin đồn của Odin sẽ có dịp được bộc lộ, và đừng quên lá tam ven luôn sẵn sàng, dù ta không rõ là nó có thể sử dụng bao nhiêu lần như Mahora có thể thích nghi với việc reset thời gian liên tục hay không. Và quan trọng hơn hết, Odin hoàn toàn có thể khóa chặt Sukuna trong thế giới gương vĩnh viễn nếu ổng muốn. Cũng gần tương tự như trên, nhưng vườn cấm của Gan vẫn tiềm ẩn khả năng việc Sukuna ăn trái cây tại đây sẽ giúp hắn tiếp tục tiến hóa thành hình thái mới, lúc này thì lại khó khăn gấp bội rồi. Lãnh địa của Git thì có lẽ sẽ giống với Tử Diệt Hồi Du hiện tại, là một trận solo máu lửa thôi nào. Đây là trường hợp ra đánh đầu tiên vì như bạn cũng đã thấy trong phim, Git là 99,9% sức mạnh của cả phim, ổng không ra ngay từ đầu thì cũng đâu có ai đánh lại Sukuna đâu mà ra cuối. Nói chung việc gì cũng về tay Acer thôi, không trốn được đâu. Kết luận. Tất nhiên vì đây chỉ là liệt kê ra các ứng viên có tiềm năng nhất để đối đầu với Sukuna nên sẽ có nhiều cái tên được hâm mộ không được nêu ở đây, vì dù sao đây cũng là danh sách dựa trên quan điểm cá nhân thôi. Nếu bạn có ý kiến khác, hãy cho mình biết ở phần bình luận bên dưới. Xin chào và hẹn gặp lại ở những video sau.